Chào mừng mọi người đến một tập khác của MAD Podcast. Hôm nay là tập đầu tiên chúng ta quay ở studio sau khi trở lại từ giãn cách xã hội. Hôm nay khách mời chúng ta là anh Luke. Anh Luke là một người lãnh đạo trong ngành bảo hiểm nhân thọ 27 năm vừa qua. Gần đây nhất là đảm nhiệm những vị trí như là CFO, CMO và CEO. Hôm nay anh Luke đến với vai trò là CEO của Sun Life Việt Nam. Cảm ơn anh Luke. Và cũng cảm ơn Nescafe đã tài trợ tập podcast này. Thử mường tượng bạn đang cầm một tách cà phê ấm nóng, nhẹ nâng lên như nâng niu cả thiên nhiên hiền hòa. Hít một hơi thơm lừng cho ưu phiền tan theo nhịp thở. Anh Luke, hôm nay anh Luke có thể nói sơ về cái background của anh Luke và câu chuyện của anh Luke không? Anh là một cái người học về toán, cái ngành nó kêu là Actuarial Science. Để thành actuary, tiếng Việt của mình là mình gọi là định phí. Thì cái đó là anh học cái bachelor degree về cái đó, và lúc anh xong thì anh cũng bắt đầu làm việc cho nguyên career của anh là trong mấy công ty bảo hiểm nhân thọ, mấy công ty nhân thọ, 2 công ty nhân thọ ở bên Canada và một cái ở Asia. Rồi bây giờ thì anh trở lại với một công ty bảo hiểm nhân thọ của Canada nhưng mà ở Việt Nam là Sun Life. Tại sao hôm nay tôi lại mời anh Luke đến từ bảo hiểm nhân thọ đến chương trình Marketing Art và Design? Là vì chắc mọi người không biết, nhưng mà nếu không có anh Luke thì sẽ không có The Lab. Nếu không có The Lab sẽ không có những cái hoạt động, những cái dự án mà đưa Tuân đến cái ngành MAD và đến cái podcast này. Cho nên là hôm nay tôi muốn mời anh Luke lên để nói về những cái thứ mình đã làm chung với nhau và những cái tương lai mà anh đang có tầm nhìn cho Sun Life. Anh Luke có thể kể câu chuyện hồi xưa chúng ta gặp nhau như thế nào không? Anh nghĩ cái câu chuyện đó anh nghĩ nó cũng rất là hay, là nó cũng define nguyên một cái 6, 7, 8, anh cũng quên bao nhiêu năm rồi ha. Mấy cái năm cuối cùng của anh mà anh nghĩ là mấy cái năm mà quý nhất của cái ngành, cái career của anh. Thì anh với lại CEO của anh lúc đó là ông Steve mới có một cái concept là mình muốn thay đổi cái cách mà cái hình ảnh của bảo hiểm ở Việt Nam. Thì lúc đó đã có sơ cái concept rồi, thì lúc đó đọc mấy cái magazine thì mới thấy cái coworking space của bên Tuân. Thì lúc đó anh với ông Steve mới nói thôi, cái này là cái concept nó rất là gần với cái gì mà mình muốn làm. Thành ra lúc đó mới nói thôi để mình liên lạc với lại Tuân để có thể discuss coi cách nào mình có thể làm việc chung. Thì lúc đó nếu mà anh nhớ là nhắn tin Tuân qua Facebook, nhưng mà Messenger hay là gì mà Tuân không có trả lời. Tại em tưởng là spam. Rất nhiều người ở nhà ấy, tại họ làm ở trong ngành sáng tạo, cho nên nó là cái relationship giữa agency và khách hàng á, nó không có được suôn sẻ như là cái câu chuyện mà anh mới kể. Thường mà để khách hàng đưa đến một dự án lớn cho họ, họ phải làm biết bao nhiêu là pitching, anh biết cái đó rồi. Rồi sau khi pitching á, rồi phải deal tới tùm lum tùm la, rồi sau mới đến được một cái concept. Tuy nhiên anh chỉ mở một tờ báo, anh đọc cái xong anh đến. Thì tại sao nó lại khác với những cái relationship khác? Anh nghĩ nó có một cái gì lúc mà đọc thấy được cái cách mà trình bày cái coworking space của Tuân hồi cái lúc đó mà nó làm cho anh với ông Steve đó là click, là cái này là sẽ cái right partner. Mà nếu mà Tuân nhớ là cái thời đó thì ra nó cũng không có nhiều option ở Việt Nam mà làm được cái concept đó. Thì cái mà Tuân làm ra thì anh thấy rất là hay. Rồi lúc đó anh nhớ là lúc đó Tuân không có trả lời, nhưng mà anh cũng tới đó xem cái chỗ mà anh thấy cái cách làm nó rất là sáng tạo. Thành ra anh thấy là cái partnership này có thể work. Nhưng mà anh cũng không chắc nữa, tại anh nhớ lúc mà anh sau khi mà Tuân rất là khó để reach được, thì rốt cuộc reach được cũng còn 1 tháng sau á. Thì lúc mà gặp Tuân á, thì anh nhớ nếu anh với ông Steve gặp Tuân nhớ không? Thì lúc đó trình bày cho Tuân khoảng nửa tiếng đồng hồ, nói với Tuân đây là cái concept mà lúc đó anh với ông Steve rất là excited về cái concept này. Mà anh nhớ mà nói cho Tuân thì Tuân chỉ ngồi kiểu vậy. Lúc đó anh đi ra anh nói anh cũng không biết là có sẽ work hay không, tại anh không có feel là Tuân hiểu hay là Tuân excited. Đó là Tuân rất là calm, rất là bình tĩnh. Nhưng mà chắc khoảng 2 tuần sau, nếu anh nhớ đúng thì Tuân mới trở lại với một cái presentation. Thì lúc đó giống như anh té xuống là nói ok, nói chính xác là giống cái gì mà anh có trong đầu của anh mà giờ nó trên một cái tờ giấy. Tại cái đó là cái gì mà anh không làm được, anh không có thể để cái gì trong đầu anh nó lên cái tờ giấy được. Nhưng mà lúc đó Tuân làm được cho anh cái phần đó. Chắc là lúc mà mọi người trình bày cho em thì em đang suy nghĩ. Anh nghĩ là vậy. Sợ em rất là đơ. Và cái khái niệm của em về bảo hiểm
hay là tài chính nói chung đi, nó rất là khô khan. Và em nghĩ nhiều người cũng nghĩ như vậy. Cho nên khi mà kiểu hai ông CEO, CFO từ một công ty bảo hiểm đến nói về mình một không gian sáng tạo, em hơi bị sững gì đó. Không biết làm sao để trả lời. Nhưng mà có lý do tại sao cái ngành này nó được xin là khô khan. Thì anh nghĩ là tại sao phải cần những cái concept như là cái Nest mà anh làm hồi trước. Tại sao không cứ làm cái mà mình đang làm và rất successful? Anh nghĩ ở đây cái quan trọng á, anh nghĩ đối với anh nó có 2 điểm. Một á là mình có thể làm được một cái gì mà khác. Phải đem một cái option thêm mà khác. Anh nghĩ nếu cái quan trọng nhất của anh là đem được một cái option khác, một cái model khác mà nó đã có trên thị trường rồi. Bây giờ mình có thể show là đây là một cái mô hình khác, hoàn toàn khác biệt nhưng mà cũng work được như thường. Anh nghĩ cái đó cái điểm quan trọng. Cái thứ nhì á là tại sao phải làm cái đó, là anh nghĩ mình phải làm cái gì mà cái đam mê của mình. Anh thì lúc đó anh muốn làm một cái gì mà cái look nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là modern, nó rất là fresh. Thì cái đó là cái đam mê của anh. Thì ở đâu đó Tuân với anh hiểu cùng cái đó thì mình mới ra được cái concept đó. Thành ra nó trả lời 2 điểm. Một là mình phải đem được một cái option mới vào. Cái số 2 mình phải làm cái gì mà mình đam mê. Đó là cái đam mê của anh và có thể là của ông Steve, partner của anh lúc đó. Còn những cái người trong ngành mà anh phải thuyết phục, ví dụ như là trong công ty anh và ngay cả bên ngoài đi, khi anh mở cái đó ra chắc người ta cũng nghĩ what the hell is he doing, right? Thì làm sao để anh thuyết phục những người đó? Một á, là mình phải làm cái gì mình đam mê và mình phải đi tới cùng. Lúc mà mình đam mê về cái đó thì có thể mấy người xung quanh lúc đầu có thể chưa có thấy được tại sao, nhưng mà chịu cái đam mê của mình thôi, mình có thể làm cho họ tôi có thể chưa tin nhưng mà tôi sẵn sàng chờ để coi nó ra làm sao. Với cái thứ nhì, anh là một người toán thì anh sẽ luôn luôn coi trong cái worst case scenario, cái tệ nhất nếu giả tỷ mình không thành công cái này thì chuyện gì sẽ xảy ra. Nếu mà anh sống được với cái đó thì anh ok, mình đi tiếp. Đó, thì lúc đó anh nhớ để một cái concept ra như vậy, giả tỷ về tài chính hay là cái gì á, thì anh nhớ là anh sẽ so với giả tỷ mình để một cái billboard giả tỷ ở cái vòng tròn của chợ Bến Thành hay là gì, thì mỗi tháng nó tốn bao nhiêu tiền. Thì ở đây mình mở cái concept này ra thì nó tốn bao nhiêu tiền. Thì ra lúc đó nó bằng nhau. Mà anh suy nghĩ giờ 10 người anh hỏi đi chiếc xe dòng của Bến Thành, nói coi có thấy được cái bảng của anh hay không ở trên đó, hay của công ty của anh ở trên đó, thì anh nghĩ phần nhiều sẽ nói không. Nhưng mà người nào mà tới được cái space mà mình tạo ra đó thì họ có nhớ được hay không, thì anh nghĩ họ sẽ nhớ. Em cho khán giả một chút ngữ cảnh về cái concept hồi nãy giờ mình nói là cái gì. Thì khoảng 6 năm trước á, thì Tuân với anh Nhơn hợp tác để làm ra một cái không gian tạm gọi là một cái loft đi, financial loft, cà phê loft. Thì trong đó mình sẽ có chuyên viên tư vấn tài chính, sẽ có cà phê, sẽ có khu làm sự kiện, sẽ có khu làm workshop. Thì đó nó rất khác với những cái văn phòng bán bảo hiểm hay sales khác thời bây giờ. Và ngay cả bây giờ cũng rất là ít cái concept này. Anh nghĩ cái thay đổi lớn nhất là thường lúc mà mình tới một cái công ty bảo hiểm hay một ngân hàng để được để làm một cái transaction hay là gì, thì mình phải sắp hàng để tới cái quầy để mình được người ta giúp mình. Cái concept này mình thay đổi ngược lại, là mình vào rồi người của công ty tới để mời mình ngồi, để họ tới để họ giúp mình để giải quyết mấy cái transaction mà mình cần làm. Thành ra cái concept nó ngược lại. Anh nghĩ tại sao cái concept đó nó đã rất khó tiếp nhận ở trong ngành ta? Tại khi anh nói thì nó rất là kiểu tất nhiên rồi, tại sao nó lại khó tiếp nhận? Anh nghĩ nó rất là hay, tại thì giả tỷ nhà hàng hay khách sạn số lớn là họ sẽ đi theo cái mô hình đó. Nó trở lại cái điểm của anh là giống như nhiều khi một cái mô hình nó là như vậy rồi cho cái ngành thì người ta tiếp tục theo như vậy. Thì cái mà anh thích đó là mình suy nghĩ ngược lại coi mình có thể làm một cái mô hình khác không, mà nó cũng cùng cái goal đó. Thì cái concept mà mình làm là cái đó là mình thay đổi. Những cái concept đó nó có vô tình ngăn cản những người mà ví dụ như khách hàng đi, mà họ ngại những cái trải nghiệm mới không? Ví dụ như họ đã quen đến cái văn phòng sale, xếp hàng, rồi khi họ đến đây họ kiểu bỡ ngỡ không biết chuyện gì xảy ra. Anh không lo về cái điểm đó, tại vì một là lúc mà khách hàng tới là mình sẽ có người tiếp liền tới khách để mình giải thích cái cách mà nó
sẽ function. Thành ra anh nghĩ một người khách hàng mới mà tới sẽ không có bị lost ở đó. Anh thấy cái dịch vụ này nó sẽ tốt hơn đối với khách hàng. Thành ra nó trở lại mình phải làm cái gì mà mình đam mê. Nếu anh là khách hàng thì anh muốn sao? Thì mình làm theo cái đó thì anh nghĩ khách hàng của mình sẽ feel được là lúc mà mình làm cái mô hình này nó sẽ có cái hồn ở trong trỏng và nó có cái đam mê trong trỏng. Em thấy cái concept mà hồi xưa anh nghĩ ra ấy, nó rất là high touch. Nghĩa tạm dịch là kiểu như là có rất là nhiều cái việc ân cần mà mình cần phải làm tại chỗ. Còn ngược lại anh có nghĩ là cái việc high tech nó cũng cần không? Maybe không có cần không gian luôn và mình tất cả giao dịch ở trên mạng. Như vậy thì anh có nghĩ tới những cái concept như vậy không? Cái quan trọng trong người khách hàng á, là họ có nhiều sự lựa chọn. Nhiều khách hàng họ không muốn tới cái nơi của mình, họ muốn làm tất cả cái transaction từ nhà, thì mình phải có cái option đó. Nhiều khách hàng sẽ muốn gặp để muốn hỏi thêm, thì mình phải có cái option đó luôn. Thì lúc mà họ tới thì mình phải đưa một cái mô hình mà anh thấy nó sẽ hay nhất cho khách hàng có thể. Thường ấy là em thấy trong một cái organization ấy, những người middle manager hay là junior ấy sẽ rất sợ để trình bày những ý tưởng táo bạo đến cho CEO. Nhưng em cảm giác trong những cái công ty mà anh làm ấy, nó lại ngược lại, là anh là người nghĩ ra cái ý tưởng táo bạo rồi xong anh phải bán xuống dưới. Thì anh thấy cái dynamic ra như thế nào? Anh nghĩ lúc đầu thôi. Anh nghĩ lúc mà mình tạo ra cái văn hóa là quan trọng là phải đem một cái gì mới đến, thì nguyên cái đội ngũ, nguyên cái team của mình sẽ từ từ sẽ suy nghĩ theo như vậy. Tuân với anh mình nói chuyện với nhau thì Tuân nghĩ nhiều khi nó là cái ý tưởng từ anh hay là tại Tuân chỉ nghe từ anh hay là gì, mà thực ra nó cũng có nhiều người ở trong team mà sẽ có mấy cái ý tưởng rất là hay. Mà lúc mà mình tạo ra được cái văn hóa mà về innovation hay là gì rồi thì nó sẽ có rất là nhiều người mà sẽ ra mấy cái ý tưởng. Cái leadership style của anh á là kiểu độc tài, dictator, hay là anh là kiểu người của quần chúng và kiểu get everybody's opinion hay sao? Anh nghĩ tại mình xài cái chữ dictator thì nó rất là nó một cái hình ảnh rất là không tốt, phải không? Nhưng mà sự thật là anh nghĩ nó phải có trong cái leadership. Nhưng mà anh nghĩ cái leadership của anh á là một cái leadership with passion, với cái đam mê. Thì lúc mà mình có một cái leadership với cái đam mê vậy á, anh mong là mấy cái người xung quanh sẽ tin và muốn theo như vậy. Thì họ theo trong cái muốn theo, chứ không phải là mình bắt buộc phải theo. Tại cái dictatorship là bắt buộc phải theo. Thì ở đây mình phải có cái leadership với cái passion để người ta muốn theo. Thì cái result nó ra y hệt. Nhưng mà ở đây nó có một cái khía cạnh là mình muốn hay là mình bị. Đó, thì anh nghĩ cái quan trọng ở đây là mình có inspire cái team của mình được hay không, để cho họ muốn chứ không họ bị. Như vậy là anh là benevolent dictator. Nó có thêm một cụm từ khác là benevolent dictator, là kiểu người độc tài nhưng mà là người tốt. Anh mong, nhưng mà anh không biết, phải người xung quanh mới trả lời được cái câu đó. Steve Jobs là benevolent dictator, right? Ông inspire người ta làm theo cái của ổng, nhưng mà là của ổng, right? Yes, anh nghĩ nó phải như vậy, tại nếu không á nó không đi tới được. Không, vậy tại giống anh nghĩ giống cái leadership team của anh là hơn 10 người. Người nào cũng giỏi hết á. Nếu em cho mỗi người cái role của là CEO thì họ cũng sẽ làm rất là giỏi luôn. Nhưng mà em không có thể có 12 CEO trong mỗi công ty được, thì lúc đó nó sẽ đi nhiều hướng. Thì anh nghĩ nó phải có một cái người leader để đi một cái hướng đó. Thì cái phase của cái người leader giả tỷ 3 năm, 5 năm thì nó sẽ đi một cái hướng nào đó với một cái pace nào đó theo cái người leader đó. Rồi sau đó nó sẽ một cái người leader khác thì nó sẽ đi một cái pace, một cái direction có thể khác một tí nhưng mà cũng có thể hay. Em assume là anh đã từng có cái trải nghiệm trong cái career của anh giống như cái chặng đường của em bây giờ, có nghĩa là khoảng 12 năm kinh nghiệm đi. Từ lúc đó cho đến cái lúc mà anh là CEO của một cái tập đoàn mà kiểu tỷ đô đi, nó khác nhau những cái điểm nào lớn nhất? Anh nghĩ cái lúc mà anh hiểu là anh phải là anh thì anh sẽ thành công. Anh không có ráng là một cái người khác. Tại anh nghĩ anh không có vô cái khuôn nào hết á. Trong mấy cái năm đầu anh sẽ luôn luôn ráng anh là một người actuary, hay là anh là một người marketing, hay là anh là một người nói tiếng Anh, hay là một người nói tiếng Pháp, hay là người Việt Nam. Anh nó là một cái mix của tất cả hết. Thành ra anh không có fit vô cái gì hết á. Nhưng mà cái lúc mà anh hiểu là anh không cần fit vô cái gì hết, mà anh
anh là cái combination của tất cả cái đó, và vì anh là cái combination của tất cả cái đó thì anh mới đem được một cái gì mà nó khác biệt, nó đặc biệt. Thì anh mới thành công. Thì anh nghĩ cái lúc mà anh hiểu được cái đó, mà tất cả mấy cái đó nó vô chung với nhau hết rồi, nó thành một đó, nó thành anh á, thì tự nhiên cái nó thành công ở một cái level khác với là hồi trước đây. Khi mà anh nghiệm ra được cái điều đó là khoảng năm mấy? Nó ăn khớp với cái lúc mà anh gặp Tuân đó. Anh nghĩ cái lúc đó là không có plan chứ. Cái đó là đúng là cái moment mà nó click ra là, thì nó trở lại cái câu chuyện đó là phải làm một cái gì khác. Thì lúc đó mình làm cái khác là cái gì, và nó phải từ cái đam mê của mình. Thì lúc đó anh mới hiểu là lúc mà anh combine được cái đam mê của anh với cái kinh nghiệm của anh thì nó work. Thì nó đúng là cái lúc mà anh gặp Tuân. Em có từng nói với anh là ví dụ như ở Lab mỗi thời điểm á, bọn em thường sẽ làm khoảng 20 dự án khác với ví dụ 20 khách hàng khác nhau đi. Nhưng mà anh Nhân là một trong 2, maybe một trong 3 CEO mà em sẽ làm việc trực tiếp. Ngoài ra thì là team em sẽ làm việc trực tiếp. Thì cái relationship của mình á, em nghĩ là mấy bạn làm agency á, kiểu như là sẽ rất là mong có được. Lý do là tại sao? Là vì mình có một cái trust mà giống như em không có cần bán anh một cái idea, em trình bày và em tin là những cái mà anh feedback nó sẽ là những cái mà đáng nghe, chứ không phải là vì anh không thích màu này hay không thích màu này. Thì anh nghĩ tại sao cái relationship đó nó rất khó có trong ngành được của em, là cái ngành mà dịch vụ sáng tạo với khách hàng, với CEO. Thì ra nó rất là khó, nhưng mà giả tỷ anh muốn có một cái relationship mà với một cái agency giống như mà anh có với Tuân thì ra nó cũng rất là khó cho anh. Anh cũng không có kiếm ra được nhiều mấy cái agency khác mà anh đã có một cái relationship như vậy, mà một người có thể hiểu được cái mà anh muốn, mà có thể để lên một cái tờ giấy, một cái điều mà giống như anh nói anh không có thể làm được. Đó. Anh cũng không hiểu. Anh nghĩ nó có cái phần nữa là lúc mà mấy agency mà làm việc với anh á, tại nhiều khi họ biết là anh sẽ là từ cái ngành bảo hiểm, cái họ sẽ có một cái expectation để đưa cho anh cái gì mà họ nghĩ là anh sẽ muốn. Nhưng mà thì ra anh cái muốn của anh nó sẽ rất là khác với cái gì mà họ nghĩ là anh sẽ muốn. Thành ra nhiều khi nó bị cái expectation nó khác với cái gì mà anh muốn. Anh nghĩ nó có cái phần đó. Để pitch cho anh Luke thì mọi người agency cần lưu ý những cái gì? Cái mà lúc mà anh thích lúc mà agency, lúc mà gặp anh á, là một agency đã hiểu anh rồi, đã làm research về anh rồi. Ok, để biết được cái style đó. Rồi từ đó agency phải đưa một cái gì mà họ đam mê, họ thấy cái briefing của cái này ha. Nhưng mà nếu mà agency mà được quyết định 100% thì họ sẽ làm cái gì? Đừng có chờ đợi là tôi sẽ hold back lại một tí, tại tôi nghĩ là bên đó sẽ không muốn đi như vậy. Thành ra mình đi hết cái mà mình nghĩ là mình muốn làm, giống như là cái project của mình. Anh sẽ nghe, anh sẽ feel được là cái briefing đó nó có cái passion ở trong trọng hay không. Thì bây giờ để em đóng vai trò agency đó đi ha. Thì em sẽ nói là ok, thì bây giờ mình bay cho đã. Rồi xong cái một đó là idea đó nó sẽ bị kiểu water down, nó bị đẩy xuống, nó tệ. Hoặc là kiểu mình bay cho đã, cái xong khách hàng sẽ không có đầu tư budget. Thì anh trả lời sao với những cái answer đó? Thì cái budget là cũng là một cái gì mà Tuân với anh mình cũng đã làm việc với nhau rất là nhiều về cái đó. Nhưng mà anh nghĩ về cái sáng tạo đó, nó không phải 100% link với cái budget. Rất là nhiều cái sáng tạo không có cần một cái budget cao. Anh nghĩ cái điều đó bà con cứ nghĩ là mình làm cái gì rất là hay là rất là đẹp là phải rất là mắc. Anh nghĩ cái đó là cái suy nghĩ, anh nghĩ nó không có đúng. Một là mình không bao giờ lo về phần budget hết. Mình phải làm cái gì mà mình thích nhất và một cách sáng tạo, không phải là xài tiền để cho nó đẹp. Đó, anh nghĩ. Còn yes, anh thà mình present một cái gì mà nó buy cao rồi mình lấy một phần của cái đó, anh nghĩ nó cũng là hay. Nó hay hơn là kiểu không có bài rồi xong nó cố gắng đó. Tại lúc đó cái người mà nghe, người ta sẽ không có thời gian nhiều, thành ra lúc mà họ có 1 tiếng để nghe thì họ phải feel là cái agency này sẽ làm việc được với mình. Thì lúc mà họ feel được cái đó từ đầu á, thì họ sẽ sẵn sàng để cái thời gian vô và gặp lại để mình build trên cái đó. Còn nếu mình không thấy được cái potential từ đầu á, thì
ai cũng sẽ rất là bận, người ta sẽ không muốn có một cái meeting thứ nhì. Yeah. Em không có cần coi phone, em cũng sẽ biết được mấy bạn sẽ muốn hỏi gì. Đây là từ góc nhìn của mấy bạn creative trong một agency làm việc với một khách hàng như là anh Luke. Tại sao khách hàng feedback nhiều thế? Ví dụ như là creative đưa cái xong cái bên này feedback copy, bên này feedback cái art, rồi bên này feedback layout rồi này nọ. Anh nghĩ có thể là lúc đó là chưa có hiểu nhau. Yeah. Anh nghĩ chưa có hiểu nhau, với chưa có cái trust á. Bởi vì anh lúc mà anh làm với agency, anh rất là thích làm long term. Yeah. Để hiểu nhau rồi á, thì sau này mấy cái comment nó rất là ít. Nhưng mà cái lúc đầu thì anh nghĩ cái đó là đương nhiên thôi à. Lúc mà mình chưa hiểu nhau thì anh nghĩ hai bên phải có comment qua lại rất là nhiều. Yeah. Anh nghĩ bên client mà đưa comment thì anh nghĩ cũng tốt, tại vì cái lúc đó bên agency thì sẽ hiểu cái client nhiều hơn. Yeah. Nhưng mà không phải cái comment của client là sẽ đúng. Yeah. Nếu mình giải thích lại thì client mà hiểu, đồng ý, hiểu từ cái suy nghĩ tại sao nó ra như vậy thì anh nghĩ là sẽ ok. Nó có cái hiểu nhau, hiểu không? Yeah. Anh nghĩ cũng rất là nhiều lần mà anh sẽ nói anh không thích vậy, anh không thích cái kia, nhưng mà tôi sẽ giải thích với anh là tại sao, cái meaning đằng sau đó là cái gì. Anh mà thấy hay thì anh sẽ buy in vô cái đó, thì anh đi tới. Thành ra anh nghĩ cái feedback không phải là không tốt, anh nghĩ mình phải nhìn nó trong một cái cách tốt, là cái cách để mình hiểu nhau hơn. Yeah. Em nghĩ cái vấn đề ở đây là để đến cái giai đoạn mà hiểu nhau ấy thì nó phải đi qua biết bao nhiêu cái đó, thì là nhiều couple đi, client với agency thì không có đi qua được cái bước đó. Yeah. Để đến cái lúc mà hiểu nhau rồi và mọi thứ nó tích cực hơn. Thì có thể là tôi có thể suy nghĩ là nó có thể là cái vấn đề nó trở lại giống như mà anh nói là một á, mình phải impress cái client. Yeah. Thì lúc mà client đã impress rồi thì họ sẽ sẵn sàng có cái meeting thứ nhì, thứ ba để hiểu nhau hơn. Yeah. Thành ra lúc mà mình vô mà mình làm cái pitching đầu tiên thì nó phải làm hết mình và nó phải có rất là nhiều passion ở trong trọng. Yeah. Thì lúc đó client có thể nó không có chính xác, nhưng mà họ sẽ thấy được cái passion trong trọng, là họ sẽ sẵn sàng để có cái meeting thứ hai, thứ ba để mình align với nhau lại. Bây giờ ngược lại đi, hồi nãy em trình bày anh những cái khó khăn mà mấy bạn từ agency thấy từ client đi, thì bên từ phía client thì anh thấy những cái khó khăn nào mà anh muốn nói với mấy bạn agency? Đừng có một cái suy nghĩ, tiếng Anh mình nói là preconceived idea. Yeah. Của cái gì mà một client sẽ chờ đợi, không? Đừng nghĩ là nếu với tỷ một công ty bán dài là họ sẽ muốn như vậy. Yeah. Đừng nghĩ là một công ty bảo hiểm nó sẽ muốn là như vậy. Mình phải lắng nghe cái người mà đưa cái briefing và research về mấy cái decision maker của cái briefing đó. Yeah. Rồi đưa cho anh một cái gì mà họ phải rất là proud đó. Anh nhớ hồi đó anh lúc anh làm với lại team của anh á, mà in-house creative á, anh nói mấy em mà làm một cái gì á nó phải đủ đẹp, lúc mà present cho anh á mà mấy em sẵn sàng post trên Instagram của mấy em, personal của mấy em, thì đưa cho anh. Nếu mà mình làm một cái gì ra mà mình không sẵn post lên cái personal account của mình á, thì là mình không có proud với cái đó, thì đừng đưa cho anh. Yeah. Đó, thì nó trở lại cùng cái đó. Nếu mà anh làm với tất cả agency, lúc mà họ đưa một cái pitching gì mà họ sẵn sàng để cái word đó lên cái personal page của họ, Yeah. thì anh nghĩ là đó là một cái good sign là được hay không được. Yeah. Quay về cái công việc của anh hiện tại đi. Thì em làm trong ngành sáng tạo thì em rất tin là nghệ thuật, văn hóa và sáng tạo nó quan trọng đối với ngành của em. Thì tại sao nghệ thuật, văn hóa, sáng tạo nó lại quan trọng với một cái ngành như là của anh, công ty của anh bây giờ? Một, nó quan trọng đối với ngành của anh hay là với Sun Life, tại nó quan trọng đối với anh. Yeah. Nếu anh là một cái người leader, anh phải đi với một cái direction mà nó thiệt. Yeah. Là nó thiệt thì nó phải dính với anh, với cái passion của anh. Rồi cái số 2, tại sao nó quan trọng nữa? Đối với anh á, một cái công ty mà sẽ thành công á là nó sẽ có 3 điểm. Yeah. Một cái điểm á là dĩ nhiên mình phải phát triển được cái công ty. Thì thường lúc mình nói phát triển là về số sale rồi. Thật ra cái đó rất là quan trọng. Yeah. Cái điểm số 2 á là nó phải thiệt, nó phải có cái passion ở trong trọng. Yeah. Rồi cái số 3 á, là mình phải có cái khả năng để đóng góp ngược lại với cộng đồng. Thì đối với anh,
cái điểm số 3 á, lúc mà mình nói về văn hóa hay là art hay là cái gì á, thì anh muốn ở đâu đó có cái khả năng để đóng góp ngược lại. Thì cái đó là cái mà anh muốn đóng góp vô. Thành ra tại sao nó quan trọng? Em thì biết là anh Luke là cựu CEO của một tập đoàn bảo hiểm khác ở Miến Điện gần đây, lúc mà trước đảo chính và trong đảo chính. Anh có thể kể một chút về trải nghiệm của anh trước cái sự kiện đó và trong cái sự kiện đó và sau sự kiện đó không? Lúc mà anh đến thì anh đáp xuống á, là anh chỉ quen có một người thôi. Tại lúc đó công ty chỉ có công ty là chỉ là một cái văn phòng đại diện thôi, chỉ có một nhân viên thôi. Tại lúc anh tới anh chỉ có quen một người thôi. Nhưng mà tất cả chuyện nó xảy ra trong một cách rất là nhanh lẹ mà rất là suôn sẻ. Từ set up cái văn phòng, cái head office được lấy trong cái tòa nhà đẹp nhất, cái tầng cao nhất, rồi mình tạo ra một cái văn phòng, cái design rất rất là đẹp. Mà anh nghĩ lúc mà trước khi anh tới, cái lo của anh đó, là mình có sẽ gặp được mấy cái partner mà sẽ sẵn sàng sáng tạo, sẵn sàng làm cái mà mình muốn, không giống như ở Việt Nam anh đã quen rồi, không? Thì ở đây mình phải với mấy cái partner mới hết. Thì anh nhớ cái khúc đầu thì tôi cũng giúp anh, nhưng mà từ Việt Nam thì nó cũng rất rất là khó, nhưng mà mình phải cần người on the ground nữa để giúp. Thì anh mới thấy cái đó nó rất rất là hay, là rốt cuộc anh gặp được rất rất là nhiều người giỏi ở bên Myanmar mà thích làm sáng tạo. Thật ra rất là nhanh mở một cái văn phòng open space rất là đẹp, rồi một cái space cho khách hàng, là trong cái tòa nhà mà một trong cái tòa nhà mà anh nghĩ đẹp nhất của Myanmar, một cái heritage building mà bao nhiêu năm nay đã đóng, mà nó hơn là lúc anh đến thì nó bắt đầu mở lại. Thì lúc đó bên anh mới lấy được một khoảng 400 mét vuông ở đó, thì tạo ra một cái space mà bây giờ anh rất rất là hãnh diện. Anh mong là Tùng có thể show mấy cái hình đó. Anh nghĩ nó là đó, mình đi cái concept lúc đó là một cái space để mình tiếp khách hàng, nhưng mà thì nó thành giống như là một cái art gallery hay là một cái exhibition space hơn. Nhưng mà nó cũng xài cùng cái goal đó là mình tiếp khách hàng. Thì nó cũng trở lại cái điểm mà nói mình đưa một cái option mới, không? Hồi trước đây cái mình làm là một cái quán cà phê, một cái lounge, còn bây giờ nó là more là một cái art exhibition space. Rồi trong lúc đảo chính thì sao? Anh nhớ là ngày 31 tháng Giêng, là xong một tháng của một cái năm mới. Thì cái tháng đầu tiên của một cái năm mới thì rất là quan trọng, tại nhiều khi mình feel được cái momentum của cái năm đó. Thì cái tháng đó số xong rất rất là đẹp, là có khoảng 3 lần cái target lần. Anh còn nhớ anh nhắn tin cho sếp anh lúc đó làm ở bên Singapore, anh mới nhắn tin thì anh mới nói năm nay, tháng này mình mới vừa xong rồi, tuyệt vời, 3 lần cái target và năm nay sẽ rất rất là tốt. Nhưng mà lúc anh thức dậy một tây tháng 2 thì anh nhận đầy cái message trên cái phone của anh lúc anh thức dậy thì mới biết là đang một cái crisis. Thì cái bữa đó là phone hết xài được, không có rút tiền được nữa, internet bị cắt, thành ra nó qua một cái thế giới hoàn toàn khác luôn. Journey của anh ở Myanmar thì nó gần như là nó xong cái ngày 1 tây tháng 2, đương khi chỉ một ngày trước thôi thì tất cả chuyện nó đang phát triển rất rất là mạnh. Rồi sau đó điều gì làm anh quyết định quay về Việt Nam? Lúc đó anh rất rất là thương cái team của anh ở đó. Cái gì mình đã tạo ra được ở Myanmar rồi, thành ra mấy cái tuần đầu nó bị rất là nhiều khó khăn, nhưng mà trong đầu của anh là anh không có đi, anh ở lại. Nhưng mà có khoảng 3-4 tuần sau thì nó bắt đầu hơi nguy hiểm. Thì bên tập đoàn của anh mới nói là phải đi ra, không có được quyền ở lại nữa. Thì lúc đó anh mới đi ra, thì anh mới bay về Canada. Thì nếu mà tôi nhớ lúc đó nó vừa bị Covid nữa, sân bay đóng hết, thành ra mình không có nhiều option để đi. Mình chỉ trở lại mấy cái nơi mà mình có cái hộ chiếu thôi. Thì anh mới trở về Canada. Thì lúc anh trở về Canada thì lúc đó anh Sun Life mới kiếm một người CEO để làm ở Việt Nam. Thì nó cũng đúng lúc. Thì lúc đó anh mới thấy là anh không thể tiếp tục ở Myanmar được. Lúc đó anh cũng đã trở về Canada, anh đang sống ở Montreal, là cái nơi mà anh lớn lên và cũng là cái nơi mà Sun Life bắt đầu. Nó làm cho anh nhớ lại mấy cái kỷ niệm của anh với Sun Life. Tại hồi đó lúc mà anh thi mấy cái cuộc thi đầu tiên của anh á, trong ngành của anh là anh thi trong cái tòa nhà của Sun Life. Mà tôi biết cái tòa nhà của Sun Life ở Montreal là cái head office đầu tiên.
nó rất rất là đẹp. Yeah. Thành ra anh nhớ là một cái đứa học sinh 21 tuổi mà vô thi trong cái tòa nhà đó thì sẽ nói một ngày nào đó mơ là có thể làm được cho công ty này. Yeah. Thì mấy cái memory đó nó mới trở lại. Yeah. Thì lúc mà anh go through cái interview process với Sun Life thì nó ở Montreal, thành ra nó cái connection nó trở lại. Thì cái đó là cái lý do mà anh trở lại, anh chấp nhận để làm với Sun Life ở Việt Nam. Chứ ở đâu đó anh cũng feel là cái câu chuyện của anh ở Việt Nam nó chưa có xong. Yeah. Thành ra anh cũng muốn trở lại để cho cái last chapter này cho nó xong. Last chapter. Như vậy thì next chapter của anh với Sun Life ở Việt Nam sẽ như thế nào? Anh nghĩ anh rất là nhiều ý tưởng và anh rất là excited. Giờ anh chỉ mong là sẽ gặp được rất là nhiều agency mà sẽ muốn làm theo cái hướng mà anh muốn, hiểu không? Dĩ nhiên The Lab, nhưng mà anh rất là muốn partner với nhiều người để tạo ra một cái vision mà hoàn toàn mới. Anh nghĩ cái gì mà mình đã làm ở Việt Nam mấy năm nay, cái gì mà anh và team anh đã làm ở Myanmar, bây giờ anh muốn đi một cái level nữa, xa hơn nữa. Thì anh nghĩ cái mơ của ai cũng vậy không? Mình luôn muốn đẩy cho đi tới nữa. Thì giờ anh muốn cái chapter này với Sun Life là nó đi một cái level khác nữa về cái khía cạnh creative, về cái khía cạnh innovation. Có một cái góc nào đó trong cái ngành bảo hiểm nhân thọ và tài chính mà anh nghĩ là anh sẽ muốn làm khác với cái chapter này của anh, của Sun Life? Anh nghĩ chắc tất cả khía cạnh. Anh nghĩ tất cả khía cạnh. Anh nói cái này cái last chapter của anh, trong đầu anh nó là như vậy, nhưng mà anh nghĩ nó cũng quan trọng. Anh thích suy nghĩ như vậy. Tại lúc mà em có một cái suy nghĩ mà cái này là cái chapter cuối cùng của em rồi á, em sẽ coi cái thời gian nó rất là quý. Hiểu không? Đối với anh cái chapter này nó sẽ là 3 năm. Thành ra mỗi ngày nó sẽ rất là quý, tại em có một cái thời gian nó rất là rõ ràng. Nếu mà anh không có cái đó thì anh còn thời gian để làm ra cái gì anh muốn. Còn cái mà anh nói nó là cái last chapter của anh 3 năm, nó rất là rõ ràng anh muốn làm tất cả mấy cái điểm này trong cái 3 năm này. Thành ra nó sẽ có một cái sense of urgency để làm ra được tất cả cái gì anh muốn. Mà anh nghĩ lúc mà nó có cái sense of urgency á, cái innovation, cái sáng tạo nó sẽ mạnh hơn. Rất ít khi em mời được CEO lên chương trình này to. Thì anh nghĩ anh khác những CEO khác chỗ nào? Anh nghĩ không có CEO nào giống CEO nào hết. Thấy không? Cái quan trọng là anh làm sao. Thì giống anh nói với Tuân, anh là một cái mix, nó là một cái melting pot của cái văn hóa mà anh đã thấy trong tất cả mấy cái năm nay của anh. Khúc đầu của cuộc sống của anh là anh sinh ra ở Việt Nam, anh là người Việt Nam. Sau đó 5 tuổi anh qua Canada, thì bên phía cạnh Pháp thì lúc đó anh thành là một cái người ta gọi là kêu là francophone, là nói tiếng Pháp thôi, anh cũng không nói tiếng Anh hay là cái gì, chỉ nói tiếng Pháp thôi. Rồi tới 25 tuổi thì anh đã làm việc ở Montreal một thời gian rồi, thì anh mới dọn qua một cái thành phố lớn hơn là Toronto, thì cái đó là tiếng Anh thôi, thì anh không xài tiếng Pháp nữa. Lúc đó thì anh thành là Anglophone. Rồi xong đó anh trở về Việt Nam làm, thì lúc anh trở lại người Việt Nam. Rồi xong cái anh đi qua Myanmar làm, thì anh cũng không biết anh là người gì ở bên bển. Nhưng mà anh feel một cái connection rất là lớn với cái culture của Myanmar. Thành ra em thấy nó nguyên một cái mix của cái đó. Và cái gì mà mình thấy được trong mấy cái chục năm đó thì nó tạo ra anh. Thì Tuân hỏi anh khác cái chỗ nào của CEO, thì anh nghĩ nó cũng khó giống nữa. Tại không có ai có đi một cái con đường đó. Và Tuân cũng đi một cái con đường của Tuân đó, hiểu không? Anh nhớ Dubai, Mỹ, Việt Nam, rồi Tuân nó sẽ ra cái combo của Tuân. Cái combination của Tuân, rồi anh sẽ là cái combination của anh. Thì anh nghĩ mỗi người nó sẽ có một cái combo riêng. Và cái quan trọng là mình lấy được tất cả cái điểm mạnh của tất cả cái gì mình đã thấy rồi, để mình làm được cái để thành mình. Tất cả những cái khía cạnh của anh Luke ấy, em đã biết đến và khai thác trong cái quá trình làm việc với nhau. Nhưng mà em chưa bao giờ nghe anh nói tiếng Pháp. Anh có thể giới thiệu anh bằng tiếng Pháp hay không? Được. C'est drôle parce que
Pendant des années, j'ai pas parlé français. Et puis en revenant à Montréal durant les 6 derniers mois, j'ai parlé français tout le temps. Et ça m'est revenu comme ça. Wow, okay, cool. I don't understand any of that. Ngoài cái việc là anh Luke và The Lab ấy là client agency thì thực ra mình cũng là business partner. Tại trong vài cái dự án của anh Luke thì The Lab cũng hoạt động ở trong đó, cũng giống như là một cái brand partner. Thì đây có phải là kiểu cái strategy của anh Luke không, là partner với rất nhiều bên khác nhau? Yes, anh nghĩ cái collaboration là một cái gì rất rất là quan trọng. Lúc mà mình ăn khớp với nhau rồi, mình tin có cùng cái suy nghĩ, thì anh nghĩ cái collaboration nó sẽ mạnh hơn là chỉ là một cái vendor. Thật ra anh thà nhìn giống như là partner hơn. Mỗi người đóng góp vào chung luôn. Anh nhớ là Dạ Tỷ ở bên Myanmar thì Dạ Tỷ anh sẽ làm việc với một cái art gallery mà trong một cái cách là partnership. Thành ra họ có rất là nhiều tranh đẹp mà họ sẽ sắp ở dưới đất thôi, tại họ không có đủ cái chỗ để treo tất cả tranh lên được. Thì phần nhiều gallery là sẽ có cái challenge đó. Thì lúc đó bên anh thì giống nãy anh kể mình có một cái heritage space rất là đẹp. Thì lúc đó anh làm việc với gallery đó là anh sẽ treo tất cả mấy cái tấm tranh đó lên ở trong cái space đó. Thì nó cũng sẽ elevate tất cả mấy tấm tranh hết. Ngược lại, họ có thể cho khách hàng tới để xem giống như là cái art gallery của họ. Thì đó anh thích vậy đó. Lúc nào nó làm cái partnership, một cái win-win cho hai bên hết, thì anh nghĩ là cái hay nhất. Ở Việt Nam anh có đang tìm kiếm những partner nào không? Sẵn mình mượn cái platform của cái podcast này. Anh rất là muốn. Anh nghĩ rất là nhiều partner, càng nhiều partner mà mình có thể làm việc chung với nhau, mà mình thấy là nó là thành một cái win-win cho hai bên hết. Thì anh nghĩ là cái hay nhất. Thì như vậy thì tất cả partner của mình đều giống như anh hay là Tuân, mình muốn support arts and culture, văn hóa, thì hai bên đều thích, đều muốn những cái đó hết. Mà nếu mà mình làm việc chung với nhau, mà mình partnership với nhau mà nó làm cho tốt hơn cho hai bên, thì anh nghĩ là sẽ là tuyệt vời. Well, em rất cảm ơn anh Nhơn không những cho ngày hôm nay mà là cho 6 năm qua đã partner với em và The Lab để làm nên những dự án mà em rất là hãnh diện để đăng lên personal Instagram của mình. Nếu mọi người đến Instagram của Tương sẽ thấy hầu hết là rất nhiều dự án mà The Lab được biết đến là thường sẽ làm qua một partner như là anh Luke. Cho nên cảm ơn anh hôm nay đã dành thời gian để đến chương trình. Anh cũng cảm ơn Tuân. Giống như anh nói, từ cái lúc mà anh gặp Tuân là anh nghĩ cái con đường của anh nó cũng thay đổi rất là nhiều. Và anh cũng cảm ơn Tuân vì cái điểm đó. Anh cũng rất là hãnh diện tất cả cái gì mà mình đã làm việc chung, và anh nghĩ mình sẽ còn làm rất là nhiều chuyện chung với nhau nữa. Và anh cũng cảm ơn tất cả đã lắng nghe anh em mình, và anh cũng mong là mình có thể làm việc chung với nhau giống anh đã làm việc chung với Tuân. Cảm ơn mọi người. Và cũng cảm ơn Nescafe đã tài trợ tập podcast này. Hãy chill cùng album Nâng Niu Lắm, Thiên Nhiên Ơi của Tulliver, Mỹ Anh và Nescafe trên tất cả nền tảng âm nhạc. Hãy nghe bản audio của MAD trên Spotify và Apple Podcast. Nếu có phản hồi hoặc gợi ý chủ đề, hãy email về mad@vietcetera.com.